Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong cuộc sống có người may mắn sở hữu năng lực đặc biệt, làm việc ở level vũ trụ mà bất cứ ông chủ nào cũng muốn tuyển dụng. Kèm theo đó thì có những người sở hữu IQ gần như bằng không khi làm việc, khiến bất cứ ông chủ nào cũng ngán ngẩm, mong mình đừng gặp phải. Muốn biết những người có thể khiến ông chủ của mình tụt cảm xúc như thế nào? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Ông chủ khóc ròng, 35 thợ làm việc sở hữu IQ bằng không. Thợ chặt cây. Chặt cây không biết được bao nhiêu tiền công mà người thợ lại bay mất cái điện thoại. Thợ hồ. Ông chủ yêu cầu xây một chỗ để gắn tivi gia đình. Thế là anh thợ hồ cũng làm đúng yêu cầu, nhưng mà nó lạ lắm. Cameraman. Thuê cameraman quay giúp cảnh cầu hôn người yêu đầy lãng mạn bên bờ biển. Nhưng khi cặp đôi xem lại video thì thật thảm họa. Hai thợ đào đường ống. Làm không làm mà chỉ báo là có thật các bạn à. Sau khi ngắm nghiến nghía đường ống mà người đồng nghiệp mình đào, người đàn ông áo vàng đã trở thành báo thủ. Dàn nhạc. Một buổi biểu diễn nhạc giao hưởng ở Ohio, khi mọi thứ đang diễn ra suôn sẻ thì tay đánh trống phía sau bất ngờ làm vang dùi trống, đập vào thành viên nữ bên cạnh, khiến cô gái bỏ ra khỏi dàn nhạc. Ở diễn biến khác, cũng tại Ohio, cảnh tượng xe thư báo thì chạy trước, còn tài xế lạ lướt theo sau. Chắc hẳn sẽ làm ông chủ phải tự hỏi, mình có nên tìm nhân viên mới hay không? Thợ lắp máy lạnh. Thuê thợ lắp máy lạnh cho nhà bớt nóng, nhưng nhìn cảnh này chắc chủ nhà còn nóng hơn. Công nhân tìm chỗ giải quyết nỗi buồn, nhưng chọn đúng cái toilet được móc vào cần cẩu, chuẩn bị chuyển đi. Và thế là anh được đi toilet trên không luôn. Rachel. Một video cảm động được chia sẻ. Cô gái trong đoạn clip đang rắc cho ông ngoại đã qua đời, nhưng cho còn chưa rắc xong thì cô nàng suýt xong đời. Thợ lập tôn. Anh thợ phụ ở dưới đã hỏi ổn không? Anh thợ trên áo xanh nói ổn. Thế nhưng bất ổn đã xảy ra. Công nhân vệ sinh. Một cú lui xe khiến người công nhân vệ sinh phải tìm công việc mới. Giúp chồng.
Ông cha ta nói, đông vợ đông chồng, tác biển đông cũng cạn. Trường hợp này thì vợ giúp giữ cầu thang cho ông chồng. Nhưng không hiểu sao không giữ nữa, rút điện thoại ra bấm như đúng rồi. Tí nữa thì báo ông chồng luôn rồi. Chạy bộ. Một màn phá game của cô gái tại cuộc thi chạy bộ khiến vận động viên và cộng đồng mạng khóc không ra nước mắt. Đầu bếp. Biết đâu một ngày nào đó bạn đi ăn mà nguyên liệu cho món ăn lại có thêm một cái gọi là điện thoại. Gỡ tường. Màn gỡ tường của anh công nhân trong đoạn clip chắc chắn khiến nhà thầu xây dựng toát mồ hôi. Bơm nước. Chắc khi xem đoạn clip này, ông chủ của hai thanh niên cũng phải bó tay với cả bơm nước của nhân viên mình. Thợ hàn. Thế này mới nhìn kỹ mối hàng. Nhưng làm thế nào thì người thợ hàn mới chui đầu ra được đây các bạn? Thợ làm nhà. Chủ nhà vừa sửa xong ngôi nhà, vô tét vòi nước rửa tay thì mới biết mình thuê nhầm báo thợ. Hút bụi. Sau khi làm nhà xong, anh chàng công nhân rất có tâm dùng máy hút bụi để vệ sinh sạch sẽ ngôi nhà cho chủ. Nhưng anh chàng dường như không nhận ra rằng mình chưa cắm điện. Diễn biến khác. Chàng trai này hút rác rất nhanh, nhưng mà đâu rồi cũng vào đó. Vệ sinh hồ bơi. Chưa kịp đi vệ sinh hồ bơi, người đàn ông đã phải đi vệ sinh cả điện thoại của mình. Bán dưa. Sắp xếp dưa hấu lên kệ ngay hàng thẳng lối để bán. Anh nhân viên nào biết mình sẽ giúp ông chủ dẹp tiệm sớm. Kéo trụ bê tông. Tưởng rằng trụ bê tông sẽ ngã theo hướng xe kéo. Người công nhân nào biết nó lại ngã sang hướng khác và sửa đẹp chiếc ô tô đang đậu. Xe khách. Khách chưa xuống xe mà hành lý đã được giao xuống đường. Tài xế xe khách chắc sẽ được chuyển qua làm lơ xe. Cách làm việc của người nào trong video này làm bạn ấn tượng nhất? Nếu gặp phải những nhân viên như thế này, bạn sẽ làm gì? Hãy comment ý kiến cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!